Bà Đen Tây Ninh là một trong những địa điểm du lịch miền Nam nổi tiếng bậc nhất hiện nay. Nếu bạn đang có nhu cầu ghé thăm đến nơi này thì hãy cùng gia đình mình xem hết clip nha. Thank you. Hiện tại khu du lịch núi Bà Đen Tây Ninh đang vận hành 3 tuyến cáp treo chính và họ bán theo vé combo cả tuyến Chùa Hang lẫn tuyến ra Vân Sơn. Tuyến cáp treo Vân Sơn sẽ đưa bạn đi từ chân núi ra Bà Đen lên tới đỉnh núi Bà Đen ra Vân Sơn. Tuyến cáp Chùa Hang sẽ đưa bạn từ ga Bà Đen lên tham quan quần thể văn hóa tâm linh chùa Bà thuộc núi Bà Đen. Từ cabin cáp treo, các bạn có thể ngắm nhìn bao quát toàn bộ hệ thống chùa trên núi Bà, chùa Chùa Chung, chùa Quan Âm, chùa Hang vân vân. Đến chùa Bà ẩn mình giữa núi non hùng vĩ. Tuyến cáp treo Tam An là tuyến nối thẳng từ chùa Bà lên đỉnh núi Bà Đen. Điểm nhấn cho tuyến cáp mới là 2 nhà ga hòa đồng tại khu vực chùa Bà và Tam An trên đỉnh núi Bà Đen, được bao quanh bởi các mảng xanh hoa cỏ và tiểu cảnh trong không gian an bình của vùng núi Thiên. Còn về giá vé thì mình có để trong phần miêu tả nha. Núi Bà Đen hiện nay là ngọn núi cao nhất Nam Bộ với độ cao là 986 m. Nó thuộc xã Thạch Tân, thành phố Tây Ninh, cách trung tâm khoảng 11 cây về phía đông bắc. Núi Bà Đen gây ấn tượng bởi cảnh sắc hùng vĩ nổi lên giữa vùng đồng bằng miền Nam mênh mông. Đây là ngọn núi gắn liền với huyền tích về Linh Sơn Thánh Mẫu Bà Đen, đã lưu truyền qua nhiều thế hệ của người Nam Bộ. Có truyền thuyết kể rằng Bà Đen chính là nền đên, cây định xuất gia một lần lẻn lên núi để trốn hôn ước thì bị cọp ăn thịt. Và hiện thánh là có truyền thuyết khác kể rằng Bà Đen là nàng Lý Thị Thiên Hương cũng tuyết trên núi về hiện thành người con gái mặt đen về hiển linh báo mộng. Hiện nay núi Bà Đen đã được đầu tư và xây dựng một khu viên với đầy đủ các loại hoa, mờ mờ mây trắng bay, tạo nên một khung cảnh tựa như ở Đà Lạt. Và đặc biệt sự xuất hiện là tượng Phật Bà Tây Bổ Đà Sơn cao nhất Việt Nam. Chính vì vậy núi Bà Đen đã trở thành một trong những địa điểm du lịch nổi bật nhất đến hiện nay. Kinh nghiệm du lịch núi Bà Đen thì nơi này có thể ghé đến quanh năm, nhưng đông đúc vẫn là dịp lễ liên quan đến Phật giáo, hoặc bạn là tín đồ săn mây thì có thể ưu tiên ghé đến nơi này vào tháng 7 đến tháng 10 hàng năm nhé. Đầu tiên nhà mình tham quan tầng 1 với hội chùa mấy vòng trình chiếu phim về Phật giáo và công nghệ 3D mapping. Các bạn sẽ được chiêm ngưỡng những mô phỏng các điểm đến tâm linh qua công nghệ hologram. Ở tầng 3,
thì chúng ta sẽ được tham quan, triển lãm các tác phẩm điêu khắc Phật giáo thế giới. Cuối cùng là tầng 4 nơi trưng bày xá lệnh. Thì nhà mình tiếp tục tham quan trụ kinh Bát Nhã, vô cùng hoành tráng. Gần đây là vùng Vô Ngã, nơi đây mọi người tha hồ chụp hình check-in, ngắm nhìn cảnh đẹp bên dưới thật là hùng vĩ và thơ mộng. Tiếp theo nhà mình đi xuống tham quan bức tượng Phật Di Lặc. Bằng sức sáng tạo vượt bậc cùng những nỗ lực không ngừng nghỉ, đội ngũ thiết kế của Sun World, Bà Đen, Mountain đã khéo léo tôn tạo kỳ quan tượng Phật Di Lặc với kích thước và trọng lượng ấn tượng thể hiện qua những con số sao. Chiều cao từ chân tượng tới đỉnh là 36 m, chiều cao của tượng so với mực nước biển là 900 m, chiều rộng lớn nhất là 45 m, diện tích bề mặt tượng là 4.651 m². Trọng lượng của tượng là 5.112 tấn. Công cuộc xây dựng tượng Phật Di Lặc trên núi Bà Đen đã hoàn thành trong vỏn vẹn 9 tháng với khoảng 120 kỹ sư và nhân công thay phiên làm việc thâu đêm suốt sáng. Tấm tượng được tạo hình bằng cắt ghép 6.688 viên đá sa thạch theo cảm hứng của bậc thang Tây Bắc. Mỗi viên đá phải trải qua sự sàng lọc kỹ lưỡng về màu sắc, phân đá, kích thước, sau đó xếp chồng lên nhau thành 54 lớp. Đá sa thạch là loại vật liệu phổ biến nhưng không dễ nắm bắt, đòi hỏi người thợ phải chạm khắc tỉ mỉ để tạo nên những đường nét hoài hòa ăn khớp và không sai lệch dù chỉ 1 cm. Hiện nay, kiệt tác kiến trúc tôn giáo trên núi Bà Đen đang nắm giữ danh hiệu tượng Phật Di Lặc bằng đá sa thạch lớn hàng đầu thế giới. Tôn tượng có dáng ngồi uy nghi trên thác nước chảy tràn, tướng mạo tròn trịa, khuôn mặt phúc hậu, nụ cười hoan hỷ như ban phép hồng ân và niềm hạnh phúc vĩnh cửu đến thế gian. Ánh mắt tượng Phật hướng về phía mặt trời mọc, bao quát toàn cảnh mảnh đất Tây Ninh trù phú và hồ dầu tiếng thơ mộng.
ngoài ra, nhà mình cũng có cơ hội thưởng thức triển lãm Đại An, Đại Lạc với hơn 50 tượng cổ, 6 bảo khám, 3 bức tranh tôn vinh các hình tướng của Phật Di Lặc và Dược sư Như Lai. Các tác phẩm vừa thể hiện bàn tay tài hoa của các nghệ nhân, vừa đem đến nguồn năng lượng tích cực, khơi gợi không khí mùa xuân vui tươi, an lạc. Khi đến du lịch núi Bà Đen, các bạn sẽ được hòa mình vào những vườn hoa bướm, bạt ngàn đủ sắc màu, hoa hồng, hoa giấy, kim đồng vàng, dừa cạn Osaka vân vân. Đồng loạt chỗ bông rực rỡ phủ lên núi Bà Đen màu sữa sống căng kèn, làm nên một khung cảnh ngập tràn sắc hoa. Nếu có ví đây là Đà Lạt thu nhỏ chắc cũng không quá lời. Một trong những kỷ niệm tuyệt vời nhất khi lên tới đỉnh núi Bà Đen là ngắm nhìn những áng mây bồng bềnh trôi lơ lửng giữa đất trời. Những áng mây trắng xóa dày đặc như những mảng bông che kín vùng đất phía dưới chân núi, lơ lửng giữa tầng không của khoảng trời mênh mang, khiến ta như lạc vào cõi bồng lai tiên cảnh. Các bạn tha hồ, chiếc ghen, vườn hoa bốn mùa với các điểm nhấn thú vị, cổng trời, cột mốc 968, có xây gió cùng hàng ngàn loài hoa, cùng hàng trăm tượng chú tiểu hoan hỷ vân vân. Nhà mình đi ngược xuống ga Hòa Đồng để tham quan chùa Hòa Đồng và chùa Bà. Khi bạn đi tham quan chùa Hòa Đồng sẽ được chiêm bái tượng Phật Thích Ca Mâu Ni Phật nhập Niết Bàn. Chùa Hòa Đồng là ngôi chùa nằm biệt lập ở một góc núi Bà Đen và có diện tích chỉ khoảng 200 m². Cuối cùng là tọa lạc ở độ cao 350 m giữa lưng chừng núi Bà Đen là chùa Bà, Linh Sơn Tiên Thạch Tự hay còn gọi là chùa Phật Trụ Thượng, được hình thành năm 1745 và xây dựng năm 1763. Đây cũng là ngôi chùa cổ xưa nhất tại Tây Ninh. Ngôi chùa Bà Đen có tuổi đời hơn 300 năm này thờ Linh Sơn Thánh Mẫu, tục gọi là Bà Đen.
được người dân địa phương và du khách truyền tụng nhiều về sự linh thiêng, có nhiều truyền thuyết ly kỳ xung quanh lịch sử hình thành và tên gọi chùa Bà Đen. Không ai rõ thực hư của những truyền thuyết đó, nên ngôi chùa cổ này lại càng thu hút sự tò mò của du khách. Bên cạnh chùa Bà Đen là một hệ thống các ngôi chùa điện miếu hang động như Điện Bà, chùa Hang, chùa Quan Âm, chùa Chung vân vân. Thế mình thấy du lịch núi Bà Đen, bạn nên đi tuyến cáp Vân Sơn từ trên núi lên đỉnh núi, sau đó có thể tản bộ xuống lưng chừng núi để viếng quần thể các chùa ở khu vực này và đi tuyến cáp treo chùa Hang xuống chân núi. Còn không thì còn có dịch vụ máng chùa khá thú vị, chỉ dành cho bạn nào mê trải nghiệm cảm giác mạnh thôi nhé. Máng chùa núi Bà Đen là hệ thống khép kín gồm 2 tuyến đi lên và đi xuống, có công suất 500 người một giờ. Xuất phát từ nhà ga bên dưới chân núi, sau đó vận chuyển khách lên bằng motor, có hệ thống chống trượt hiện đại nên bạn không phải lo lắng về việc bị trượt xuống. Bên cạnh đó thì hành lang lưới bảo vệ chạy dọc theo máng chùa cũng đảm bảo an toàn tối đa cho du khách. Clip của mình đến đây hết rồi. Nếu các bạn thấy clip này hay, hãy cho mình một like nhé. Bye bye các bạn. Thank you.